Year, Happy New Year. Cái này là mình ăn lẩu chi, lẩu phô mai. Ngay cái tại cái quán, không phải cái này là cái quán, cái chỗ này là xưởng phô mai, phải nói là xưởng phô mai của Thụy Sĩ ha, một chỗ nổi tiếng nhất của Thụy Sĩ, thế giới luôn ha, một chỗ nổi tiếng nhất của thế giới luôn. Xin lỗi nha. Đó. He làm trước nè, đó. Nha, ghim vô nha. Quấn vô trong chấm cheese. Đó. Đó, đây là khoai tây. Khoai tây.